Wow, từ ngày mình mở ra kênh YouTube này và chia sẻ kinh nghiệm học tiếng Anh của mình cho các bạn thì cái câu hỏi mình nhận được nhiều nhất luôn ấy, là làm sao để học tiếng Anh cho người mất gốc. Nhưng trước hết mình cần phải hiểu xem mất gốc có nghĩa là gì. Bởi vì khái niệm mất gốc này nó rất là khác nhau tùy từng người và tùy từng trình độ. Mình phải biết là mình đang ở trình độ nào thì mình mới có thể đầu tư được đúng đắn để cho cái quá trình mà lấy lại gốc của mình được hiệu quả hơn. Trong quá trình mình giảng dạy các bạn sử dụng tiếng Anh là ngôn ngữ thứ hai ở cả Mỹ và Việt Nam thì mình quan sát và nhận thấy có 3 kiểu mất gốc tiếng Anh chính. Kiểu thứ nhất là các bạn đã được đầu tư học tiếng Anh rồi nhưng mà nó không được bài bản và không được chắc chắn. Nó dẫn đến việc mình sẽ có những cái lỗ hổng cơ bản mà mình không biết là nó ở đâu để mình có thể bồi đắp. Đó, khiến cho mình biết sử dụng tiếng Anh đấy nhưng mà nó không được thuần thục và nó không được tự tin, nó không được chắc chắn. Loại mất gốc tiếng Anh thứ hai mà mình thấy là những bạn mà cái kỹ năng giao tiếp, ví dụ như là nghe hay nói những cái bình thường hàng ngày, giao tiếp hàng ngày thì lại rất tốt, nhưng mà cái cơ bản về ngữ pháp hay là đọc và viết ấy, thì lại kém. Điều này dẫn đến việc các bạn sử dụng cái tiếng Anh giao tiếp hàng ngày, cái tiếng Anh mà nó hơi bồi một chút nhưng mà người Tây người ta hiểu được và người ta nói thì mình cũng có thể hiểu được và trả lời được. Nhưng mà để mà mình nói là có thể nói và nghe một cách bài bản, mình nói có chủ ngữ vị ngữ hay là mình đọc một cái gì đấy hoặc là mình viết ra một cái gì đấy thì lại rất là khó. Loại mất gốc tiếng Anh thứ ba mình thường thấy các cô bác lớn tuổi hay là các anh chị mà đã đi làm lâu năm ấy, là mọi người không được đầu tư học tiếng Anh từ khi còn trẻ, hoặc là có học đấy nhưng mà không được sử dụng trong thời gian rất dài, khiến cho mỗi lần mình động đến tiếng Anh ấy thì mình rất là ngại và mình cảm thấy là mình cần phải học lại ngay từ những cái cơ bản nhất, những cái ban đầu. Thì đó là 3 loại mất gốc tiếng Anh mà mình thường thấy nhất. Thì tùy xem các bạn thuộc dạng nào và cái độ mất gốc của bạn đến mức độ nào, bạn bị thiếu những cái kỹ năng nào thì mình sẽ phải tập trung mình bồi đắp thêm những kỹ năng đó. Và trong video ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn một số phương pháp mà có thể áp dụng được với cả 3 loại mất gốc tiếng Anh mà mình vừa chia sẻ, cũng như là những cái trường hợp mất gốc khác mà các bạn cảm thấy là mình đang gặp phải. Để hình tượng hóa việc học tiếng Anh cho người mất gốc, mình hay liên tưởng đến hình ảnh một ngôi nhà. Cái ngôi nhà mà mình muốn ấy, nó không phải là ngôi nhà tầng hay là biệt thự gì cả. Học tiếng Anh cho người mất gốc thì nó như là xây một cái ngôi nhà cơ bản, một cái ngôi nhà cấp 4 thôi nhưng mà nó vững chắc và nó có điều kiện để về sau nếu mà mình muốn xây thêm, mình muốn bồi đắp thêm thì nó sẽ là cái cơ sở tốt cho mình. Đầu tiên, để có thể xây dựng một ngôi nhà như thế này thì mình chắc chắn là cần phải có những nguyên liệu thô như là gạch, sỏi, đá, xi măng, vân vân. Thì những nguyên liệu thô này cũng như là từ vựng ở trong việc học tiếng Anh. Học từ vựng thì ai cũng biết là quan trọng, mà đối với những người bị mất gốc tiếng Anh ấy, cái từ vựng là quan trọng vô cùng. Bởi vì nếu mà mình không có những cái vốn từ cơ bản ấy thì mình không thể học được ngữ pháp, bởi vì là mình không đọc được cái câu phức. Cũng như là nếu mà mình đọc một cái gì đấy hoặc là mình đặt câu thì mình cũng phải tra từ điển, chứ nó không được thoải mái, nó không được tự nhiên, nó không có cái chất liệu, cái nguyên liệu dồi dào để mình xây cái ngôi nhà của mình. Về việc học từ vựng tiếng Anh thì mình đã làm tới 2 video trên YouTube kể lại tất cả những cái phương pháp mà mình từng sử dụng để học tiếng Anh. Ví dụ như là ghi chép từ vựng ra quyển vở này, rồi là học flashcard này, học mẹo này, học theo phương pháp spray repetition, tức là lặp lại các quãng này, học theo app này, học qua TV này, học qua việc đọc sách này, vân vân và vân vân. Tuy nhiên, nếu mà có cái lời khuyên nào ấy mà quan trọng nhất ấy về việc học từ vựng tiếng Anh cho người mất gốc ấy, thì mình chỉ có lời khuyên là để mà có thể học được từ vựng hiệu quả ấy, thì mình cần phải tìm cái phương pháp và cái hệ thống nào mà nó đơn giản nhất. Bởi vì nếu cái trình độ của mình còn thấp ấy, mình chưa có cái nền tảng từ vựng cơ bản ấy, mà mình lại bập vào những cái app hay những cái chương trình, những cái hệ thống mà nó quá phức tạp, nó có quá nhiều cái từ tiếng Anh khó ấy, thì nó dễ khiến cho mình cảm thấy là bị đuối hoặc là bị loãng, bị lạc trong giữa cái rừng từ vựng tiếng Anh. Do vậy nếu mà mình càng tìm được cái hệ thống mà nó đơn giản nhất, mà nó dễ học nhất, nó đã có sẵn những cái bài học và những cái từ khóa cho mình rồi ấy, thì nó sẽ giúp cho mình có động lực để theo học cái từ vựng tiếng Anh này hơn. Nếu các bạn cần một gợi ý cụ thể hơn thì mình recommend app Mochi Mochi. Mình đã từng cộng tác với Mochi Mochi để review và demo app ở trong một video trước. Do vậy mình sẽ không giới thiệu thêm nhiều ở video này nữa. Tuy nhiên mình sẽ nói kỹ hơn tại sao cái app này lại tốt cho những người mới học tiếng Anh và những người mất gốc tiếng Anh. Thứ nhất ấy, là bởi vì nó có cái phần dịch nghĩa tiếng Việt và cái phần đặt câu và dịch nghĩa cái câu đấy bằng tiếng Việt. Thì đối với những cái người mà học tiếng Anh ở cái trình độ advanced như mình ấy, thì cái tính năng này mình không thực sự thích lắm, bởi vì mình muốn là học cái từ điển Anh, mình muốn học đa nghĩa hơn. Mà nếu các bạn ở cái trình độ mới học và mất gốc tiếng Anh ấy, thì cái tính năng này rất tốt, bởi vì nó khiến cho mình không cảm thấy quá choáng ngợp khi mình đang học
cái từ vựng tiếng Anh, mình biết rõ là cái từ này nó có nghĩa như thế này vào tiếng Việt và đặt trong văn cảnh bình thường thì nó như thế này. Thứ hai là app có những bài học và chủ điểm cụ thể, ví dụ như học 1000 từ vựng tiếng Anh cơ bản này, IELTS cơ bản này, tiếng Anh cho người đi làm này, tiếng Anh cho người du lịch này, tiếng Anh phổ thông lớp 11, 12 này. Thì có những cái bài học và những cái khóa học rõ ràng như thế thì nó rất là tốt cho những người mới học, những cái người mất gốc mà không biết bắt đầu từ đâu. Điều thứ ba và cũng là điều mình thích nhất ở app này là nó có những cái hình minh họa rất dễ thương. Nó khiến cho mình cảm thấy cái việc học tiếng Anh nó nhẹ nhàng, nó vui vẻ hơn, nó hợp với những cái người mà mới học. Mochi có bản miễn phí, tức là các bạn có thể download và sử dụng những tính năng cơ bản nhất của app ngay từ bây giờ. Tuy nhiên, nếu các bạn muốn đầu tư lâu dài hơn và mở khóa tất cả các bài học của app thì mình có đường link phía dưới giảm giá đến 30% cho các bạn. Cảm ơn Mochi đã cung cấp đường link giảm giá cho khán giả The Present Writer và tài trợ một phần của video này. Sau khi có nguyên liệu thô rồi thì điều thứ hai mình cần để xây dựng cho căn nhà của mình đấy chính là nền móng. Trong cái việc học tiếng Anh thì nền móng này nó chính là cái cơ sở ngữ pháp của mình. Để xây dựng nền móng ngữ pháp vững chắc thì mình luôn khuyên các bạn nên học những cái khóa học ngữ pháp bài bản, cái khóa học mà nó chỉ tập trung dạy chủ điểm ngữ pháp thôi, ví dụ như là các thì này, rồi là các cái cấu trúc đơn này, cấu trúc ép này, những cái câu nếu thì vân vân. Trong quá trình mình học, nếu mình có thể kết hợp với giáo viên xây dựng cái bộ quy tắc ngữ pháp mà nó dễ hiểu nhất cho mình ấy, thì sau này nếu mà có câu hỏi nào mình có thể quay trở lại cái ghi chú của mình để mình có thể tự trả lời và mình giải quyết các vấn đề mà mình gặp phải về ngữ pháp trong quá trình mình sử dụng. Rất nhiều bạn từng hỏi mình là có thể tự học ngữ pháp ở nhà hay không? Thì câu trả lời của mình là không nên. Tại sao? Bởi vì là học ngữ pháp nó rất khô khan và nó có rất nhiều cái chủ điểm phức tạp và mình cần phải có một ai đó đi cùng cái con đường của mình, hướng dẫn cho mình, giải thích cho mình, sửa sai cho mình thì mình sẽ có động lực và mình sẽ tập trung hơn trong việc học. Tuy nhiên mình cũng có thể check những lỗi sai ngữ pháp của mình bằng cách sử dụng Grammarly. Mình đã từng review cái app này rất là cụ thể trong một video trước thì mình sẽ để đường link ở phía dưới cho các bạn tham khảo. Mà cơ bản thì Grammarly là một ứng dụng miễn phí, nó sửa những cái lỗi sai cơ bản cho các bạn và giải thích cho các bạn tại sao mình gặp những cái lỗi sai đó và làm sao để có thể nâng cao cái khả năng viết lách, cái khả năng sử dụng ngữ pháp của mình. Thì mình thấy đây là một ứng dụng rất là tốt nếu các bạn muốn luyện tập cái khả năng ngữ pháp của mình. Tuy nhiên để mà xây dựng cái nền tảng ban đầu thì mình chắc chắn là cần phải theo học cái khóa ngữ pháp cơ bản nhất. Khi mình đã có nguyên liệu thô và có nền móng rồi thì mình có thể chồng những cái nguyên liệu này lên nhau để xây dựng cái ngôi nhà mà mình mong muốn. Tuy nhiên để những cái nguyên liệu thô này có thể xây được thành hình thì mình cần phải có nguyên liệu kết dính. Nguyên liệu kết dính này chính là vôi, vữa, những thứ mà có thể giúp những cái nguyên liệu thô có thể kết lại với nhau. Thì trong tiếng Anh những cái nguyên liệu kết dính này cũng như là những cái kỹ năng tổng hợp như nghe, nói, đọc, viết. Để có thể nâng cao 4 kỹ năng tổng hợp nghe, nói, đọc, viết thì mình cần ứng dụng tiếng Anh vào đời sống hàng ngày. Mình càng sử dụng tiếng Anh nhiều nhất trong cái quá trình mình đọc này, quá trình mình viết này, quá trình mình nghe radio, mình xem TV này, rồi mình giao tiếp với người khác hoặc là mình nói một mình với bản thân mình bằng tiếng Anh ở nhà này, vân vân, thì mình sẽ trau dồi thêm cái khả năng của mình. Bản thân mình thì mình đã từng viết rất nhiều bài viết ở trên blog về chủ đề này, cũng như là làm một cái video gần đây về những ứng dụng tiện ích giúp cho các bạn luyện tập cả 4 kỹ năng này. Tuy nhiên nếu mà mình có một cái lời khuyên nào dành riêng cho những người mất gốc tiếng Anh thì là khi các bạn ở cái trình độ thấp thì mình không nên có cái kỳ vọng quá cao. Khi mình mình sử dụng tiếng Anh để luyện tập 4 kỹ năng nghe, nói, đọc, viết thì mình chỉ nên luyện tập ở cái mức độ hợp với mình thôi. Ví dụ như là mình ở trình độ thấp thì mình chỉ nên đọc những cái bài đọc ngắn và những cái bài mà nó viết với cái từ vựng đơn giản thôi. Riêng với kỹ năng nghe và nói thì nếu các bạn đã từng xem một cái video của mình về hành trình từ 0 điểm tiếng Anh đến tiến sĩ tại Mỹ thì các bạn cũng biết rằng là khi mình mới bắt đầu học tiếng Anh thì cái khả năng giao tiếp, nghe và nói của mình rất là kém. Cái khó của mình khi đó là mình đặt quá nhiều kỳ vọng vào bản thân mình. Mình nghĩ rằng là mỗi lần mình mở miệng ra thì mình phải nói chuẩn thì mình mới nói, hay là mình nghe thì mình phải nghe được hết rồi thì mình mới tự tin mình nghe tiếp. Chứ mình không nghĩ rằng là để mà có thể xây dựng được cái nền tảng cơ bản thì mình phải vượt qua những cái khó khăn ban đầu đấy. Mình phải nói thì mình mới có thể nói hay được. Mình phải nghe nhiều, kể cả khi mình không nghe được hết mà mình phải nghe nhiều thì mình mới có thể luyện tập cái khả năng nghe của mình. Vì vậy nếu các bạn đang ở trình độ thấp, bạn muốn xây dựng cái nền tảng tiếng Anh cho mình thì đừng ngại phạm lỗi sai, mình phải sai thì mình mới có thể sửa được. Hãy cứ sử dụng tiếng Anh, hãy cứ nghe, hãy cứ nói, hãy cứ đọc, hãy cứ viết, kể cả khi mình không hoàn hảo
thì mình mới có thể tạo điều kiện để xây dựng cái nền tảng của mình tạo ra cái chất kết dính để những cái nguyên liệu ban đầu của mình giúp cho mình xây cái ngôi nhà, xây dựng cái nền tảng tiếng Anh cần thiết để mình có thể sử dụng và nâng cao tiếng Anh sau này. Sau khi đã có tất cả những nguyên liệu này rồi, để có thể thành hình một ngôi nhà như thế này, không thể thiếu được cái yếu tố cuối cùng chính là cái sức lao động của con người. Áp dụng ở việc học tiếng Anh thì đây chính là những cái thời gian, công sức, cố gắng của bạn để có thể luyện tập hàng ngày. Thành thật mà nói, tất cả những lời khuyên học tiếng Anh, những cái tips, những cái trick, những cái ứng dụng, những cái tiện ích, nó không là gì nếu mình không sử dụng nó, mình không luyện tập hàng ngày, mình không bỏ công sức, mình bỏ thời gian ra để học thì nó cũng bằng không hết. Luyện tập chăm chỉ vô cùng quan trọng trong việc học bất kỳ một ngôn ngoại ngữ mới nào. Nhưng mà đối với tiếng Anh ấy, nó còn quan trọng hơn, bởi vì là nếu mà mình không nắm được những cái quy luật cần thiết, mình không học những cái từ vựng quan trọng ấy, thì mình hầu như không có một cái gì, vốn liếng của mình không có, rất là khó để mình có thể tiếp tục để mà xây dựng cái nền tảng của mình để học tiếng Anh một cách vững chắc. Vì vậy, tất cả những cái gì mình nói trong video này thì tựu chung lại là mình phải chăm chỉ luyện tập, phải bỏ công sức ra thì mình mới có thể đạt được cái thành quả mà mình mong muốn. Mình mới có được cái ngôi nhà, có cái nền móng tiếng Anh cần thiết để cho mình tiếp tục phát triển sau này.